Vâng, xin kính chào cô bác anh chị và các bạn. Lâu lắm rồi nay lại mới làm một cái video để tâm sự với các bác anh chị một chút. Thực ra lý do là vì mùa hè sắp đến rồi. Bắt đầu tôi thấy nghe chừng là cái lượng người đi bộ tăng lên rất nhiều. Mỗi người đi bộ thì có một cái mục đích riêng của mình. Người thì đi giảm béo, người thì đi cho nó khỏe, người thì đi để rèn luyện thân thể, nhưng mà phần lớn là tôi thấy là đi để giảm béo. Và đi gần như là mất hơn 90% đi bộ sai khoa học. Chính vì vậy cho nên là tôi cũng không hiểu là tất nhiên là mỗi người thì có một cái quyền độc lập riêng. Mình muốn đi theo cái ý của mình, đó là tùy theo cái độc lập riêng của mình, tùy theo cái khả năng nhận thức của mình. Đấy. Thế thì tôi cũng làm cái video đưa lên cái ý kiến cá nhân của mình về vấn đề đi bộ, rồi về vấn đề giảm béo làm sao cho nó đúng cách. Thế thì cũng là quan điểm cá nhân riêng, tôi cũng không nói riêng gì ai cả. Cái mục đích là đưa lên để tham khảo. Cảm thấy mà thấy đúng thì ok, thì ứng dụng, còn nếu không thì thôi, phải không ạ? Không sao cả. Đấy. Thế thì nói về vấn đề giảm béo á, thì thực sự là có cái câu là xưa kia là xưa kia to bụng thì làm quan, còn thời nay to bụng thì bị gan với tiểu đường. Nói là cho vui vậy thôi, nhưng đúng trong thực tế là không thể chối cãi được. Đây là vòng bụng nở ra là vòng đời ngắn lại, chắc chắn một điều là như vậy. Đây không phải là kinh nghiệm nữa, mà đây là bằng chứng thực tế cuộc sống. Nó được chứng minh bằng khoa học và được chứng minh bằng thực tế cuộc sống. Đấy. Cho nên là bây giờ những người có ý thức về sức khỏe gần như ai cũng sợ mình sẽ thừa cân. Và đến khi nào đo vào máy mà người ta thấy là cái báo là số máy là người tiêu chuẩn thì lúc này mới là ok. Đấy. Trước kia tôi cũng đã có thời gian tôi bỏ thuốc lá, mà tôi không ngờ là bỏ thuốc lá trong vòng 2 tháng nó tăng lên 16 cân. Tôi sợ quá. Nặng 68, 67, 68 cân, sợ. Người ì ạch, mệt mỏi. Và đến khi mà tôi tìm được một cái hướng đi chuẩn để làm sao đi để cho giảm cân, để cho nó ổn định từ năm 2001 đến bây giờ là năm 2021, là 20 năm. Nó chỉ nằm ở cái tầm 53,5 kg, 54, 53,5, 54 thế thôi, không lên không xuống trong cái tầm đấy. Và đúng cái thời gian duy trì như vậy tôi thấy rằng mọi người rất khỏe. Sáng ngày ngủ dậy nó không có mệt mỏi, không có ì ạch gì cả. Thế thì cái đấy là một kết quả đã dùng bản thân tôi để thử nghiệm. Thế thì cái gì nó phải có lý do của nó, chứ không phải tự dưng mà nó có thể lên được. Thế thì tại sao người ta sợ béo? Bởi vì béo phì gây ra rất nhiều bệnh. Cái trước tiên là với trọng lượng cơ thể nặng, đây, trọng lượng cơ thể mà nặng như thế này thì xương đâu mà gánh nổi. Xương là cái bộ phận chịu lực để mà đỡ cái giá đỡ cả toàn bộ cơ thể, nhưng mà anh càng nặng thì anh càng hỏng xương. Đấy. Thế thì những cái bệnh nó mang đến là những cái bệnh gì? Đấy, những cái bệnh gì? Đấy. Nào là bệnh trước tiên là xương khớp cái đã. Vì cả cái trọng lượng cơ thể to như thế, nặng như thế mà nó đè xuống cái khớp gối. Cái khớp gối giữa hai cái khớp lại có cái sụn mềm ở giữa. Thì anh chỉ không cần phải vận động, chỉ cần đứng yên đã tổn thương rồi, chưa cần phải vận động nữa. Và nếu tầm tuổi 50 tuổi trở lên mà lại vận động mạnh nữa thì hỏng hết khớp luôn. Và cái tầm 50 tuổi trở lên thì gần như là nó cứ như này hết. Đấy, nó như này hết. Đấy. Thế rồi đã béo thì thường đi đôi với là trong gan có mỡ. Mà trong gan có mỡ thì trong cơ thể có cái chất giải phóng mỡ, nó tập trung giải phóng mỡ trong gan thì nó không còn gan chất để giải phóng mỡ trong máu nữa, thì trong máu lại bắt đầu có mỡ. Trong máu có mỡ, trong mạch máu có mỡ thì dẫn xơ vữa mạch và lại các bệnh về vấn đề tim mạch. Đấy.
thành tim mạch. Thế huyết áp khi mà đã béo thì đi đôi với vấn đề là gan hư, thận hư, tỳ hư. Đấy. Mà gan là mộc, tim mạch huyết áp thuộc hành hóa, mộc lại sinh hỏa. Gan hư thì tim mạch huyết áp lại hư. Đấy. Thế rồi tiểu đường, cơ thể nó bị rối loạn chuyển hóa, nó phát sinh insulin một cách bột phát, một cách vô tội vạ. Thế cơ thể nhiều insulin quá thì cơ thể lại phải sinh ra cái hormone kháng nguyên, tức là lại kháng lại insulin. Và một lúc nào đó thì insulin rất nhiều nhưng không chuyển hóa được đường, và nó dẫn đến là tiểu đường type 2. Đấy. Và khi mà gan có nhiều độc tố, khi gan có nhiều mỡ thì lại dẫn đến là gì? Lại sỏi gan, sỏi mật, gan nhiễm mỡ, rồi là ung thư, vân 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 vân. Rất nhiều bệnh. Và bây giờ các cái cơ quan người ta không nhận những người béo nữa, không bao giờ người ta nhận những người thừa cân nữa. Thế nhưng mà gần như chúng ta lâu nay không hiểu là nó nguyên nhân từ đâu mà nó lại béo. Và bây giờ thì gần như cái thời buổi bây giờ chủ yếu là bệnh nhà giàu, bệnh béo phì, bệnh gút, bệnh thừa chất dinh dưỡng. Không như ngày xưa là đói khát rồi là bệnh suy dinh dưỡng. Bây giờ toàn bệnh nhà giàu. Đấy. Thế rồi là có những người thì lại không hiểu về cơ chế giảm béo, cho nên dẫn đến lại đưa cơ thể mình vào một cái trạng thái là giảm cân không đúng mức. Đấy. Thế rồi lại dẫn đến là gì? Đây là dạng là rối loạn hấp thu, hoặc là uống nhiều thực phẩm chức năng, uống nhiều các loại sản phẩm điều chỉnh giảm cân, cho nên dẫn đến là cường giáp thì người lại nóng nảy, lại gầy yếu, sút cân. Đấy. Và con người ta nó là cái bộ máy sinh học rất hiện đại, nó có đủ hết chức năng rồi. Trong đó có chức năng là tiêu hóa này, hấp thu này, thế rồi là đưa chất dinh dưỡng đến nơi cơ thể này, đào thải độc tố ra ngoài này, và điều chỉnh hình thể. Ví dụ như tỳ thì chủ về cơ nhục, có trách nhiệm là phụ trách về cơ, hay là tuyến thượng thận là phụ trách là tạo sức bền của cơ. Đấy. Tất cả cái hình thể chúng ta đây nó sẽ đi liền với sắc thái, tâm thái, chứ nó không phải cái kiểu điều chỉnh như người một nơi hồn một nẻo, thể xác một nơi hồn một nẻo như cái kiểu phẫu thuật là không đúng. Vì cơ thể con người ta nó phải có cái chức năng điều chỉnh hình thể từ khi bắt đầu hình thành ra cái tế gốc đầu tiên, tế gốc tự do đầu tiên. Chứ nếu không thì nó cứ tự do nó phát triển, thế là ta hai bên tay bên to bên bé không, hoặc là chân hai bên to bé, người không cân đối. Chính vì cái cơ thể con người ta là bộ máy sinh học rất hiện đại, nó có đủ hết chức năng rồi, tự nó điều chỉnh lấy, nó không cần phải can thiệp một cái gì ở bên ngoài vào, và nó điều chỉnh lấy thì nó mới đúng với cái form con người ta, nó mới đi với thần thái của con người ta, nó mới có duyên được. Nó còn người thần thái một nơi mà lại mổ xẻ một nẻo thì nó giống như hệt như mà là cành, nhìn nó không có hồn, nó rất là ái ngại. Đấy. Thế rồi ta cứ đi phẫu thuật, ta cứ đi giảm béo, ta cứ đi làm đủ thứ. Đây. Cái việc ta can thiệp bằng phẫu thuật hay là ta vận động, ta ép xác vào, ta nhịn ăn, rồi ta mặc áo mưa ta chạy bộ, tất cả những vấn đề đấy là chẳng qua ta đang hành xác, ta đang chữa ngọn, chứ không đúng bản chất của giảm béo. Giảm béo nó phải giảm tại gốc cơ. Thế thì còn có những người thì là chăm bẵm con cái, gớm hiếm muộn, mong mãi mới được mụn cháu. Thế là từ lúc có thai đã dưỡng thai rồi, mua toàn những loại sữa này sữa kia về để dưỡng thai, ăn hết. Thậm chí có người là mua
có người mua mua các loại sữa mua nhầm phải sữa giã về, nên là nó bị rối loạn lipid, rối loạn chuyển hóa ngay từ trong bụng mẹ luôn. Và khi ra ngoài thì lại bắt đầu là bởi vì rối loạn chuyển hóa, bởi vì là làm cho cơ địa của mẹ rối loạn, nên dẫn đến là đến khi sinh nở thì là còn không sinh thường được, và sinh mổ rồi thì là lại phải mấy ngày đầu không có sữa, thì là phải dùng sữa ngoài. Thế là cái đứa bé này nó ăn sữa ngoài nó ngon hơn là sữa mẹ nó nhạt hơn, thế là nó sau này nó cứ thích ăn sữa ngoài. Mà sữa ngoài thì đúng thực sự là kiếm được cái sữa thật vô cùng khó. Thế là cuối cùng đứa bé rối loạn chuyển hóa, và cứ tưởng là nhìn thấy thế này cứ tưởng là cháu mình nó mập mạp. Không phải đâu, đáng lo đấy, không phải đáng mừng đâu, đáng lo đấy. Người nó chuẩn form nó phải thế này, nó chuẩn form nó phải là cái người ít rối loạn, người ta có cái form rất là chuẩn. Còn nếu mà người rối loạn ví dụ như rối loạn chức năng tỳ, tạng tỳ, thì dẫn đến là các cơ quan xa xệ xuống, môi thâm môi khô, vô kinh, ít kinh, mất kinh. Đấy. Người nó phải khỏe như này thì cái form nó mới chuẩn được. Người khỏe nó phải xương xương, chứ không phải mập mạp là khỏe đâu. Lâu nay ta có cái quan niệm là cứ to khỏe là béo bền. Quan niệm đấy là quan niệm rất sai lầm. Nên nhiều người bảo tôi là anh phải tăng lên tí nữa. Tôi bảo không dại. Tôi nói thật là không dại. Chỉ vì đẹp mắt người khác mà mình phải chịu chấp nhận rối loạn là tôi không bao giờ dại. Tôi không có cái quan niệm dại này. Chị em người ta mới có cái câu khẩu hiệu là thời trang đánh tan thời tiết. Rét căm, rét 12, 13 độ người ta vẫn không mặc quần. Tôi chịu, không dại gì chơi cái trò đấy. Về đảm bảo sức khỏe, con người ta từ form cho đến nước da, cho đến tai tóc, tất cả mọi thứ hình thể nó phải khỏe nó mới đẹp được. Còn đẹp theo cái kiểu không khỏe thì cái đẹp vay mượn, cái đẹp giả tạo nó vô cùng nguy hại, nói thật đấy. Thế thì vẫn xoay quanh cái vấn đề con người ta khỏe, nó phải đảm bảo được 5 thứ. Thứ nhất là phải ngăn chặn được cái độc tố vào cơ thể con người này. Đây. Cái vấn đề ngăn chặn độc tố nó giải quyết được 20% sức khỏe. Đấy. Thế rồi phải chịu khó thì mới khỏi khó chịu. Phải tập nhưng mà mỗi một lứa tuổi, mỗi một con người phải có cái bài tập riêng của mình, theo đúng cái cơ địa của mình. Người huyết áp cao thì tập cái gì, người huyết áp thấp thì tập cái gì. Đấy. Và tôi có một cái bài tập ở trong cái kênh YouTube của tôi, cái kênh là Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc. Cái kênh đấy là dùng cho rất nhiều lứa tuổi, già trẻ trai gái, người huyết áp, người tiểu đường, người tim mạch, cái bài đấy đều tập được. Bởi vì huyết áp cao thì có động tác chỉnh xuống, một huyết áp thấp thì có động tác chỉnh lên. Từ cái việc là tiểu đường, insulin tuyến tụy không tiết được tế bào beta, không tiết được insulin thì nó cũng điều chỉnh được trong đấy. Ấn các huyệt nó có hết ở trong đấy, trong cái kênh YouTube đấy, cái bài tập đấy. Thế thì các vị phải biết là ăn uống theo ngũ hành âm dương, ăn theo cơ địa của mình, có nghĩa là mình mà yếu gan thì mình phải ăn cái gì. Nhưng mà ngày hôm vẫn là yếu gan, nhưng ngày hôm nay cần ăn cái gì, ngày mai cần ăn cái gì. Đấy, chứ không phải là anh cứ yếu gan là ngày nào anh cũng chỉ có rau cả, không phải. Một cái cây rau như thế nào là âm, cây rau như thế nào là dương. Một cái bát cơm xới ở chỗ nào là âm, chỗ nào là dương. Một con cá ở như mặt ao là âm hay mặt đáy ao là dương. Tất tần tật đều có cái trong cái kênh YouTube ăn uống theo ngũ hành âm dương. Ở trong cái kênh YouTube Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc của tôi, nó có cái bài ăn uống theo ngũ hành âm dương, phải lấy cái đó ra ăn uống. Chứ bây giờ ăn uống mà rối loạn ngay trong ăn uống là chết rồi, thất bại rồi. Mà chủ yếu béo phì ở đây là do ăn uống sai, chứ không phải ăn uống nhiều. Ở đây nhiều người ta hiện nay là ta đang nghĩ rằng là có nhiều người ta đang nghĩ là
thừa cân béo phì là do hấp thu tốt. Tôi nói này, tôi kiểm tra sức khỏe 100% những người béo phì là những người hấp thu không tốt, mà do rối loạn chuyển hóa, đều hấp thu không tốt hết. Thì các vị đừng nghĩ rằng là hấp thu tốt nha, cuối cùng là quay ra nhịn ăn thì càng thiếu. Bởi vì sao? Tôi giải thích luôn. Khi ta ăn vào dạ dày tiêu hóa xong, hấp thu trên dạ dày xong, hấp thu dưới ruột non, rồi đưa cái chất dinh dưỡng nó đi nuôi cơ thể. Nhưng gan phải có trách đứt ra các cái loại protein để gắn nó với các loại hormone chuyên biệt để đi nuôi các tế bào chuyên biệt trong cơ thể con người ta. Đấy. Nhưng nếu như rối loạn chuyển hóa thì cái chức năng thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu của gan nó bị rối loạn, nó bị nhầm, và nó sản sinh ra, nó lấy cái dinh dưỡng đó, nó chế biến, nó sản sinh ra một loạt protein gắn với hormone đi nuôi mô mỡ. Như vậy ta tăng kinh, tăng mỡ rất là nhanh, nhưng mà các cái tế bào cần thiết của ta, tế bào cơ thể của ta lại yếu. Tế bào xương, tế bào thịt, tế bào tai, tế bào tóc, tế bào da của ta nó lại thiếu. Nó thiếu thì nó lại kích thích cái cơ chế thèm ăn, đòi ăn, muốn ăn. Nhưng ăn vào thì nó lại không nuôi, mà nó lại chuyển đi nuôi mô mỡ, và cuối cùng ta thừa cân. Nhưng nếu như trong tình thế như vậy mà các vị nhịn ăn thì cơ thể các vị càng thiếu thì nó lại càng rối loạn, càng rối loạn thì nó lại càng rối loạn chuyển hóa, càng rối loạn chuyển hóa lại càng tăng cân. Cho nên một số các bệnh nhân của tôi tuyên bố là tôi đã giảm béo cho các vị thì các vị đừng nhịn ăn, muốn ăn gì cứ ăn cái đó, miễn đừng tạo ra rối loạn. Ví dụ vừa ăn hải sản xong lại ăn cam, ăn trứng vịt thì ăn cùng với tỏi. Những cái mà tôi bảo đừng có ăn chung với nhau, hoặc có ăn thì phải cách xa ít nhất 30 phút. Đấy, thế thì chỉ tránh những cái đó thôi. Còn cứ ăn để chống rối loạn trong cơ thể, để chống cơ thể bị đói. Bị đói nó càng thúc đẩy ăn mà. Đấy, cái cách ăn mới là vấn đề quan trọng. Thì từ cách ăn, cách uống thì sau này tôi sẽ hướng dẫn cụ thể. Đấy. Cho nên là cái cơ chế là cái cơ chế giảm béo nó phải hiểu ra vấn đề để giảm béo tận gốc. Thế đó là tại sao đây là cái hình ảnh mà những cái người họ béo và họ mặc áo mưa vào, họ tập trung, họ chạy bộ để làm gì? Để họ hành xác họ mong rằng là để tăng nhiệt độ trong quá trình chạy, tiêu hao calo, giảm béo, để đốt mỡ, để giảm béo. Đây là một hình thức vô cùng sai lầm. Bởi vì tôi phân tích thế này, càng béo thì trọng lượng cơ thể càng nặng thì xương càng phải làm việc vất vả, gân, cơ, khớp càng phải làm việc vất vả. Nó đang vất vả với cái trọng lượng nặng như vậy, lại bắt nó vận động mạnh nữa thì hư gân. Hư gân thì gan có chức năng chủ về gân, nó vừa thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu nhưng nó lại vừa chủ về gân nữa. Gan nó thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu là nó chủ về gân, nó khai khiếu ra mắt, nó chủ về cảm xúc, nó chủ về mưu lược. Đấy. Thế thì bây giờ cái chức năng nếu như càng chạy thì gân càng hư thì chức năng chủ về gân của gan càng phải gồng mình lên để vất vả. Càng gồng mình lên thì nó sẽ làm cho cái chức năng thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu kia yếu đi thì lại càng rối loạn chuyển hóa. Đúng không ạ? Rối loạn chuyển hóa thì lại càng béo. Tức là một cái vòng luẩn quẩn là chạy, ép xác, hành xác, chạy xong về nhịn ăn, cơ thể lại càng yếu càng rối loạn, nó lại càng đòi ăn. Và càng vận động thì khớp gối càng hư, khớp mắt cá chân càng hư, cơ càng hư, xương càng hư, gân càng hư. Càng hư thì lục phủ ngũ tạng càng nhanh rối loạn, và càng nhanh rối loạn thì lại càng tăng cân, thậm chí còn suy giáp. Thì cái bài toán ngược như vậy là bài toán ngược vô cùng sai lầm. Trong khi các vị có biết là các vị nhìn con đường này, các vị có biết đây là con đường gì không? Đây là con đường của Chủ tịch Hồ Chí Minh từ nhà ở sang văn phòng chính phủ. Trước kia người muốn đi thăm miền Nam
thì là sức khỏe yếu nên Bộ Chính trị không đồng ý cho đi, thì người yêu cầu giải sỏi là cái lối đi này, cái người đi bộ là cái hòn sỏi này. Và đây có hẳn cái bài thơ người ta viết về, người ta đã từng viết một cái bài thơ là lối đi giải sỏi này, để bác đi bộ lên cái hòn sỏi này, ấn huyệt, ấn vào 26 huyệt ở bàn chân, 26 huyệt bàn chân này này, nó thông với tất cả các cơ quan lục phủ ngũ tạng này, thông với tất cả các cơ quan luôn trong cơ thể. Thì 26 huyệt đó sau khi đi lên sỏi nó được ấn huyệt. Đấy, được ấn huyệt. Mình đã ấn huyệt vào đó rồi thì ở như cái chân nó có cái huyệt Dũng Tuyền ấy, nó gần như cái tim thứ hai, bởi vì nó là cái huyệt đầu tiên của đường thận kinh. Và thận thì vô cùng nhiều chức năng ở trong cơ thể con người ta, tim là vua, thận là chúa, rất là quan trọng, nhiều chức năng. Một tí tôi sẽ đọc cái chức năng của nó. Thì nó ấn được huyệt vào đấy thì vô cùng tốt. Cho đó là sáng ngày ra một cái bộ 3 huyệt ở như chân, cái huyệt Dũng Tuyền này này, và cái huyệt tam âm giao ở bên trên mắt cá chân ấy, và cái huyệt túc tam lý ở bên dưới đầu gối. 3 cái huyệt đấy mà ấn được thì vô cùng tốt. Thậm chí cái huyệt tam âm giao nó bổ như ăn một con gà hầm. Ăn con gà hầm vào cơ thể thì nó phải tiêu hóa, nó phải thải cái chất thải ra. Nhưng cái huyệt tam âm giao này thì không có một chút chất thải nào cả, nhưng bổ thì tương tự như một con gà hầm, nó bổ ra. Thế nhưng mà gần như ta không dùng, ta chỉ cái gì tốt ta bỏ vào mồm thôi, chứ còn ta không bao giờ biết dùng những cái quý hiếm như vậy, quý hóa như vậy. Cơ thể con người ta là một bộ máy sinh học vô cùng hiện đại, nó có đủ hết cái chức năng rồi, nó là một vườn thuốc quý vô tận, nhưng gần như ta không khai thác. Trong khi ông tổ ngành y Việt Nam là cụ Hải Thượng, là ông Lê Hữu Trác, cụ đã từng nói là dùng thuốc uống để trị bệnh là hạ sách, còn không dùng thuốc uống mà trị được bệnh, bảo vệ được sức khỏe mới là thượng sách. Thế nhưng ta không để ý đến cái thượng và cái hạ này. Đấy. Thế tôi nói là cơ thể con người ta là bộ máy sinh học hiện đại này. Bộ máy sinh học hiện đại này được duy trì bằng 11 cơ quan lục phủ ngũ tạng. Nó có đủ hết các chức năng duy trì cái bộ máy rồi. Và cái bộ máy, cái 11 cơ quan lục phủ ngũ tạng này, nó hoạt động tốt là do hệ thống kinh lạc phân phối, điều hành, điều tiết, thúc đẩy, đấy, kêu gọi các hệ nội tiết, rồi hệ thần kinh, rồi hệ tiêu hóa, hệ tuần hoàn, kêu gọi để phục vụ cho 11 cơ quan phụ tạng. Cho nên cái có câu là kinh lạc không thông thì sinh cho bách bệnh, mà kinh lạc thông suốt bách bệnh tan. Kinh lạc không thông gây rối loạn thì lại gây ra béo phì. Muốn giảm béo phì phải phục hồi được 11 chức năng của lục phủ ngũ tạng này và phải thông được kinh lạc. Nó phải như vậy. Như vậy gốc của nó là ở đây, chứ không phải đi ra đây chạy bộ kiểu kia, đi ra đây hành xác mặc áo mưa vào đấy chạy. Càng chạy thế tôi thấy rất nhiều người ở gần chỗ nhà tôi, càng chạy thì lại càng sinh bệnh, lại càng béo, lại càng đi viện nhiều hơn. Thế mà không rút kinh nghiệm, vẫn chạy. Cũng có một số người thì theo tôi là đi bộ chân chim. Đi bộ chân chim cũng thì sức khỏe cải thiện rất nhiều. Đấy. Thế thì tại sao nó lại như vậy? Bây giờ ta phải đi vào cụ thể chức năng của từng bộ phận thì ta mới hiểu được. Đây, tôi 11 cơ quan lục phủ ngũ tạng, tôi chỉ cần lấy ra 3 tạng thôi. Tạng tỳ, tạng thận và tạng gan. Thì các vị sẽ biết là cơ chế tại sao nó lại béo phì. Thế thì thứ nhất là tạng gan. Gan chủ sơ tiết, chịu trách nhiệm về sự điều đạt khí cơ của toàn thân, có liên quan đến trạng thái tâm lý cơ thể. Đấy, nó điều đạt khí cơ của toàn thân chứ không phải bình thường. Như vậy anh khỏe hay anh yếu, anh có năng lượng hay không, anh mệt mỏi hay không phụ thuộc vào cái gan của anh, chứ anh không phải phụ thuộc vào mấy viên B1 đâu nhá, không phải phụ thuộc vào mấy viên thực phẩm chức năng đâu. Mà cái gan của anh yếu là người anh rất mỏi mệt, anh đáng lẽ ra anh phục hồi là cái gan, nhưng anh uống cái tăng lực vào, nó làm cho cơ thể anh khỏe lên một tí, khỏe được cái ngọn, nhưng mà trong thực tế cái gốc nó chưa khỏe. Cái kiểu như cái nhà không có móng. Đấy, cái kiểu như vậy. Rút kinh nghiệm như thế này. Sở tiết này, rối loạn dẫn đến bực dọc, dễ nổi giận, dễ cáu gắt, mối liên quan giữa gan với giận dữ, gan thịnh nộ, nộ khí thương gan. Tức là anh giận dữ thì lại hại gan. Tất cả những người nóng tính hay giận dữ lại rất hại gan. Và hại gan rồi thì cảm xúc lại kém, mà cảm xúc lại là kẻ thù của thành công. Cho nên những người mà nóng tính, hại gan
gan yếu thì luôn luôn thất bại, không thành công đâu. Chỉ được những cái lặt vặt thôi, thắng chỗ này lại thua chỗ khác. Đấy. Chưa nói là người ta đã muốn vả vào mồm rồi. Khổ lắm cái người mà gan yếu. Thì gan chủ tàng hồn, gan thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu, duy trì vận hành khí huyết, điều tiết trao đổi thủy dịch, điều tiết công năng sinh dục của cơ thể. Đấy, nếu rối loạn dẫn đến rối loạn cảm xúc, dễ bực dọc, cáu gắt, nổi giận. Gan chủ mưu lược, rối loạn dẫn đến không tập trung suy nghĩ, phán đoán thiếu chính xác. Thực ra thì con người ta học hành hay là tất cả mọi việc không ai giỏi cả đâu, chủ yếu là tập trung được bao nhiêu. Càng tập trung tư tưởng vào thì càng phát triển tốt, càng phát triển sâu rộng cái việc đó. Đã tập trung tư tưởng, còn một lúc mà nghĩ một lúc nhiều việc thì không cái việc gì thấu đáo được hết. Chỉ có tập trung tư tưởng thì mới làm tốt được. Cho nên là gan mà chức năng gan mà kém thì lại không tập trung được, thì học cũng kém, làm cái gì không đến nơi đến chốn. Đấy. Gan chủ về gân, thể hiện là móng tay móng chân, rối loạn dẫn đến co duỗi khó khăn, co giật động kinh, móng tay móng chân nhợt, không bóng mịn, khô mềm yếu gãy. Thế thì cái móng tay móng chân của ta đây nó xấu, nó yếu là do cái gan nó kém. Đáng lẽ ra chăm sóc cái gan, phục hồi cái đường gan kinh, thông cái đường gan kinh ra để cho cái gan nó khỏe, thì ta lại không làm, ta lại đi sơn móng tay. Trong cái sơn mà giữ được cái màu của nó thì rất nhiều chì, và chì mà vào cơ thể thì vô cùng hại. Cái bài toán ngược, ta toàn đi hại ta, tải thế bỏ tiền ra đi hại ta. Tôi chưa từng thấy ở đâu như Việt Nam ta có rất nhiều người bỏ tiền để tự giết mình. Tôi nói thật đấy, rất nhiều luôn. Gan chủ tàng huyết, rối loạn dẫn đến khó ngủ, ngủ không yên. Cái chức năng tàng huyết này có nghĩa là gì? Có nghĩa là gan là một cái nhà máy sản xuất ra hóa chất, khoáng chất để bổ sung vào máu. Nếu cái nhà máy này mà kém, sản xuất ra những bổ sung vào máu không đủ, thì máu không đảm bảo độ co giãn, không đảm bảo độ nhớt, máu không chảy được, máu đặc nó không chảy được, không lên não được, thì dẫn đến thiếu máu não thì khó ngủ, ngủ yên, sinh đau đầu. Đấy, nó còn thế nữa. Gan khai khiếu ra mắt, rối loạn dẫn đến thị lực giảm, quáng gà, đau mắt, đỏ. Gan kinh đi qua vùng cơ thể hông, sự bộ phận đỉnh đầu, bệnh thường đau tức mạn sườn. Ví dụ ta thấy là đau tức mạn sườn, mỏi phía trong chân, đau đầu, đau nửa đầu hay đau đỉnh đầu cũng đều liên quan đến gan. Đấy, cái gan nó như vậy nha. Cái quan trọng nhất ở đây là cái chỗ lúc nãy là nó có nói về cái chỗ rối loạn tiêu hóa hấp thu á. Tôi mà phân tích ra thì nó rất nhiều, bởi vì nó còn thế này nữa. Gan là có chức năng cảm xúc, nó tương tác trực tiếp với cảm xúc, nó tương tác trực tiếp với thần kinh giao cảm. Và thần kinh giao cảm thì nó lại thúc đẩy cho tuyến yên tiết ra hormone TSH lại thúc đẩy cho tuyến giáp tiết ra hormone T4. T4 lại sản sinh ra T3. Và nếu sản sinh ra T3 bình thường thì không sao, nhưng nếu sản sinh ra T3 đảo ngược, bất hoạt thì lại nằm lại u như cổ của mình. Đấy. Bởi vì nó cũng có sự liên quan mật thiết với nhau như vậy. Cho nên là duy trì được cảm xúc trạng thái bình thường, kiên định là vô cùng quan trọng. Cho nên tôi lại có cái kênh, một cái bài video là chữa tâm bệnh và điều chỉnh cảm xúc. Người ta chọn các con đường, các cái phương pháp ngồi thiền này, người ta tụng kinh, người ta từ bi hỷ xã, người ta tìm nhiều cái biện pháp, ví dụ như đi du lịch hay đi giải sầu, tất tần tật là để thả lỏng người ra, để triệt tiêu cái cảm xúc tiêu cực trong cơ thể. Đấy, nhưng những cách đó thì lại là cách mượn. Mình phải có một cái cách làm sao để trong cơ thể dù trong mọi tình huống nào, không có mõ để mà tụng kinh, anh vẫn điều chỉnh được cảm xúc của anh mới là vấn đề quan trọng. Bởi vì anh chờ đến được cái lúc có điều kiện để điều chỉnh cảm xúc nữa thì nó lại muộn rồi. Cho nên là ở trong mọi lúc mọi nơi phải điều chỉnh được cảm xúc thì mới là quan trọng. Thế thì sau là đến cái tạng nữa là tạng tỳ. Tỳ chủ vận hóa thủy cốc, rối loạn dẫn đến đầy bụng, chướng bụng, chậm tiêu chảy sống phân, tiêu chảy phân sống. Đấy, cái thuốc nó hỗ trợ tiêu hóa hấp thu đấy, hỗ trợ với dạ dày đấy. Tỳ vị thường đi đôi với nhau mà, vị là dạ dày, tỳ là lách.
Tỳ chủ vận hóa thủy thấp, rối loạn dẫn đến phù thủng, cổ trướng, đàm ẩm, tức là người nó trì trệ. Đấy. Tỳ sinh huyết, rối loạn dẫn đến thiếu máu, ít kinh, vô kinh. Tỳ thống nhiếp huyết, rối loạn dẫn đến xuất huyết dưới da, ròng kinh, ròng huyết. Tỳ chủ tứ chi, rối loạn dẫn đến nuy chứng, tay chân teo tóp đấy. Nuy chứng đấy, tay chân teo tóp, nhão sẽ. Tỳ chủ cơ nhục, rối loạn dẫn đến bắp tay bắp chân mềm nhũn, teo tóp, xa các cơ quan. Nhưng có những người là chữa mấy lần toàn sẽ bị sảy do là xa dạ con. Thế thì cái đấy là cũng do cái chức năng của tỳ nó kém, nó xa. Hay là có những người thì mới có một con thôi nhưng mà ngực thì xuống tận đến rốn. Đấy là tỳ chủ cơ nhục, cái chức năng này nó kém dẫn đến nhão, hoặc là cái má nó chảy xệ xuống, nó không gọn thì trông người nó già, nó da thịt nó nhão. Chứ có những người là tôi chả cần phải tôi chỉ cần nhìn tôi đã nói ngay là da thịt anh chị rất là nhão, thì họ bảo đúng rồi, rất nhão, họ nắn thử thấy rất nhão, bởi vì nhìn là biết thôi. Tỳ còn vinh nhuận ra môi, rối loạn dẫn đến môi khô môi thâm. Đấy, cái này là cái Việt Nam là rất là sai lầm. Thế thì cái tỳ nó hư thì cái môi nó khô nó thâm, thì đáng lẽ ra là ta chăm sóc cái tỳ thì cái môi nó tươi, nó mềm mại, nó tươi tắn, thằng nào hồn phát nhớ suốt đời. Thế nhưng mà lại không làm như vậy, lại đi xăm môi, lại đi tô son vào. Cái thuốc xăm môi và cái son môi nó cực kỳ nhiều chì, và nó làm cho tỳ hư, gan hư, thận hư. Bắt đầu cái môi nó thô, nó ráp, thằng nào nó hồn phát, lúc đến nó là 2 dép, lúc về nó còn có 1 dép, nó chạy mất cả dép luôn. Đấy, và nó còn rối loạn đủ thứ luôn, nó nguy hiểm như thế. Tỳ của chủ tàng ý, rối loạn dẫn đến hay quên cũng liên quan đến cái tỳ yếu nhá. Đấy, hắn là như vậy. Thế thì nếu như các vị mà bị xa ngực, bụng chảy xệ, nhất là những người sau sinh, chân tay thì chảy xệ, từ cái chỗ này thì chảy xệ, hai bên này cũng chảy xệ. Thế thì các vị phải nhớ rằng là cái này là thứ nhất là chức năng thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thụ của gan bị rối loạn, chuyển hóa. Thứ hai là chức năng chủ về cơ nhục của tỳ không giữ được để cho nó chảy xệ xuống. Thế thì phải điều chỉnh lại cái thận, cái tỳ, cái gan để cho nó phục hồi chức năng, tự nó kéo lên. Còn ta chỉ sơ bộ body một ít thời gian nữa là xong. Thế là xong. Chứ bây giờ các vị lại không điều chỉnh gan thận mà các vị cứ tập trung vào body thì có phải là cái bài toán ngược không? Đi hút mỡ rồi đi đánh mỡ bụng rồi làm đủ thứ, cuối cùng là cứ rời cái spa ra vài tháng này là nó lại quay lại như cũ, không ạ? Hoặc là đi hành xác ở ngoài đường, vô cùng sai lầm. Thế ra còn chức năng về thận nữa. Thận chủ tàng tinh hóa khí, thúc đẩy quá trình phát dục. Thận tàng tinh sinh tủy hóa huyết, rối loạn dẫn đến gầy sút cân, rối loạn kinh nguyệt, lãnh cảm, vô sinh, di tinh, mộng sinh, liệt dương. Đấy. Thận gốc tiên thiên có tính di truyền, rối loạn dẫn đến chức năng đời sau có bệnh di truyền. Thận chủ thủy là đưa tân dịch được hấp thu để phân bố toàn cơ thể, đưa chọc dịch bài tiết ra ngoài. Rối loạn chức năng này dẫn đến phù thủng, tiểu nhiều mồ hôi. Thận chủ nạp khí, phế chủ hô, thận chủ hấp. Rối loạn chức năng này có biểu hiện thở nhanh nông, khó thở thì hít vào, vận động gây khó thở. Đây, nó là vấn đề, nó là như vậy. Tỳ chủ hỏa, trong âm có dương, rối loạn chức năng này dẫn đến lạnh trong người, tay chân lạnh, người không có sức lực. Đấy, từ rốn trở xuống mà lạnh ấy, thì chủ 100% là thận hư rồi. Thận chủ ký sáo, rối loạn chức năng này dẫn đến là không khéo léo tinh vi. Cái này các vị chỉ cần nhìn chữ họ viết, không cần nhìn mặt họ, nhìn chữ họ viết là đã biết là thận họ kém hay không rồi. Thận chủ cốt tủy, rối loạn dẫn đến đau nhức trong xương, còi xương chậm lớn, răng kém. Đây, ở Trung Quốc người ta đau răng người ta chữa thận, nhưng mà ta là đau răng là vặn răng, khoan răng là chữa ngọn hết. Đó là trước kia tôi đã từng làm mấy cái răng giả, nhưng từ ngày tôi chăm cái đường thận kinh tôi thông được, tôi phục hồi được thận, nó tiết được cái chất đi nuôi xương được, thì răng của tôi tuyệt đối không việc gì nhai xương gà rau ráu. Nó là như thế, một cái việc rất là có giá trị luôn. Trong người trước là cứ bỏ tiền đi khoan răng, sai lầm, suốt quanh năm suốt tháng cứ mất tiền đi làm răng. Đấy. Nhưng mà sau khi chăm được cái thận nó khỏe cái thì răng không được gì nữa.
Thận chủ tiền âm hậu, thận giữ chức năng tàng bế, thận chủ chức năng tàng tức, khái quát cao độ công năng sinh lý của thận, thể hiện tác dụng của thận ở rất nhiều phương diện: tàng tinh, chủ thủy, nạp khí, giữ thai. Đấy. Cho nên là các vị phải nhớ là cái chức năng cơ thể nó như vậy thì ta phải có cái phương án, phải có phương án làm sao cho nó chuẩn, theo đúng với nhịp sinh học, theo đúng với khoa học, theo đúng với cơ địa, chứ không phải cứ thấy thừa cân là ra đi hành xác, mặc áo mưa và chạy bộ huỳnh huỳnh ở ngoài kia, xong hư hết gân, hết cơ, hết khớp, thậm chí về đói lại làm thêm mấy bát nữa là càng béo thêm. Không được, như thế không ổn, không ổn tí nào hết. Thì tôi có mấy cái phương án chỉ rõ này, cụ thể nha. Các vị muốn giảm béo thì các vị tập trung vào mấy cái phương án này, không phải nghĩ nhiều. Cái này tôi thực nghiệm mấy chục năm rồi, 20 mấy năm rồi, và tôi duy trì lúc nào 53, 54 kg mấy chục năm nay rồi. Ăn thoải mái, suốt ngày ăn cơm cũng được, chả sao cả, không phải lo cái gì cả. Thế thì trước tiên là nói về ăn. Ăn thì trước tiên các vị phải biết là không ăn những cái gì hại gan cái đã. Thì ở đây không ăn những cái hại gan, ở đây thì có những người nói là không uống rượu, không uống bia chắc không hại gan, không hẳn như thế. Mà các vị nên nhớ là cái thuốc sâu ở trong rau cơ cả. Cái bột tăng trọng đang còn dư trong con lợn, con gà, con tôm, con cá cơ cả. Cái phân đạm nó ướp ở trong cái con cá biển, con cá thu và con cá đánh từ ngoài biển về mấy tháng nó về đến nhà này. Những cái đó là những cái rất hại gan này. Các vị làm gì cái đấy để mà các vị giải phóng được nó đi? Các vị làm gì chứ? Trong cái kênh YouTube của tôi là cái kênh sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc, chỉ rất rõ cách giải quyết cái này. Chỉ rất rõ. Sức khỏe sắc đẹp không dùng thuốc, các vị cứ gõ như vậy vào YouTube. Chỉ rất cẩn thận luôn. Tôi nói các vị thông cảm, ở trong đó tôi chỉ từ ăn uống ngủ nghỉ đánh răng đại tiện tiểu tiện tôi chỉ rất rõ luôn. Đánh răng sao cho đúng, suy nghĩ thế nào cho đúng, trong đó tôi chỉ hết. Thậm chí nhìn mặt người ta còn đoán trong đầu người ta nghĩ cái gì, tôi chỉ rất rõ ràng trong đấy. Nhưng có những người thì xem đi xem lại đến 5 lần, nhưng có những người coi thường, nhìn cái mặt ông bấn bấn đấy kia, ông biết gì đâu mà xem của ông, xem video của ông, đánh giá thế. Đấy, ăn nó phải là như thế đấy. Thứ hai đó là trong một bữa không ăn quá nhiều chất. Hiện nay cái này ta đang mắc, bởi vì là nấu mà ít chất quá thì nó không ngon, nó khó ăn lắm, nó nhạt nhẽo lắm. Nấu mà chỉ có mùi muối không thì ai mà nuốt được, nhưng mà thêm nhiều gia vị và ăn nó sướng cái mồm lắm. Nhưng mà các vị phải nên nhớ rằng một cái chất các vị ăn vào thì gan phải tiết ra cái chất để tương ứng để tiêu hóa. Các vị ăn 1000 chất thì nó tiết ra 1000 chất. Mà nếu các vị cái gan khỏe thì nó đáp ứng được. Còn cái gan yếu á, thì nó mệt quá rồi, nó không đáp ứng, nó chuyển thành rối loạn chuyển hóa hết. Nó đi nuôi mua tăng nuôi đưa cái dẫn ép vào các loại hormone tăng mô mỡ hết. Là thế. Cho nên đừng nghĩ rằng chỉ có nhà giàu mới được ăn nhiều chất. Mình có điều kiện tội gì không ăn. Đấy là một quan niệm vô cùng sai lầm. Mà cái bệnh nhà giàu bây giờ mới là cái bệnh chết. Tất cả những người thừa cân phần lớn là nhà giàu mà sinh ra, ăn quá nhiều chất. Đấy. Cái quan trọng nhất nữa là tôi thấy ở Việt Nam hiện nay là có rất nhiều gia đình là có rất lịch sự, ăn cơm xong đó là bê đĩa hoa quả là bàn, thậm chí vừa ăn hải sản xong bê đĩa cam ra. Đấy là một cái việc vô cùng sai lầm. Bởi vì cái gan nó vừa gồng mình lên để nó tiết ra cái chất đi tiêu hóa các cái đống hổ lốn lộn xì ngầu các vị vừa đưa vào dạ dày. Bây giờ các vị lại bắt cái gan nó tiếp tục lại gồng mình lên tiết ra một mớ vô số các cái chất để đi tiêu hóa cái đống hoa quả của các vị nữa, thì nó không rối loạn mới là lạ. Nhưng mà đây nó gần như cái nét văn hóa rồi. Có rất nhiều người dùng cái từ là phải tráng miệng. Sao cái miệng là phải tráng như cái thùng cái xô, không phải tráng. Sai lầm đấy, rất sai lầm luôn.
Đấy. Hai nữa là thứ ba nữa là phải tránh ăn những cái chất kỵ nhau. Thì ở đây là những cái chất kỵ nhau tôi đã liệt kê vào đây rồi. Đây. Ví dụ như mật ăn thì với bột sắn dây là tránh đấy, hoặc là tỏi thì không ăn với trứng gà, không ăn với trứng vịt này. Đây, tất cả những tôi đã liệt kê vào đây rồi thì chịu khó ghi lại đi để mà nhớ lấy những cái hải sản này không ăn với cam chẳng hạn. Đấy. Không uống rượu bia trước khi ăn. Các vị nên nhớ rằng là ở trong cái dạ dày của ta ấy, nó có cái nhu động dạ dày. Khi dạ dày co bóp thì cái nhu động ở bên trong nó sẽ nghiền thức ăn. Và cái dạ dày của ta, bên trong dạ dày của ta thì nó chứa cái loại dung dịch axit HCl làm mềm mọi vật chất, tiêu hóa được mọi thứ. Ngô rang, xương ăn vào nó cũng tiêu hóa được. Nó tiêu hóa được hết tất cả mọi thứ, nhưng tại sao nó là không tiêu hóa cái dạ dày? Bởi vì giữa cái dạ dày của ta và cái dung dịch axit HCl kia, nó được ngăn một lớp gọi là cái lớp dịch nhầy bên trên biểu mô. Cái lớp này vô cùng quan trọng. Cái lớp này là cái lớp ngăn không cho cái axit xâm nhập vào cái thành dạ dày và cái nhu động dạ dày. Nhưng nếu trước bữa ăn, thường những cái nhà hàng lớn người ta thường là gì, hoặc là những nhà ăn khoa học thì trước khi ăn cơm hay uống rượu uống bia người ta ăn súp ngô, súp gì đấy để cho nó lót dạ. Về cái nguyên tắc của nó là sau khi ta ăn vào thì nó rơi vào cái dạ dày, nó ngấm vào dịch xong nó tỏa ra xung quanh cái dạ dày. Đấy, nó tỏa xung quanh bên trong lòng cái dạ dày. Thì nếu ăn súp được thì nó lót một lớp gọi là lót dạ. Nhưng rất tiếc là ở như Việt Nam ta phần lớn là lót dạ bằng rượu và bia. Chưa ăn gì phải uống rượu xách thì nó mới sướng mồm. Kiểu thế. Thế là ta đang dùng cái rượu để ta rửa cái dịch nhầy đi, để ta tự hại cái dạ dày của ta. Đấy, nó như vậy. Thế nên tôi khuyến cáo là không nên uống rượu bia trước khi ăn. Mà tôi nói là lạc hậu như Lào mà người ta cũng còn ăn nắm xôi xong người ta mới uống rượu. Hay hiện đại như Nga rồi người ta cũng phải ăn trước uống sau. Nhưng mà ta giờ ương là toàn chơi cái bài rượu sách. Cứ phải chân thành vào bữa ăn, chưa ăn gì cứ phải Cao Bằng Bắc Cạn mới là chân thành. Tôi chả hiểu cái văn hóa uống rượu kiểu gì. Đấy, nữa là phải ăn uống điều độ đúng giờ. Hôm nay các vị đi làm thì các vị ăn sáng 7 giờ, nhưng các vị thế là đến ngày mai là chủ nhật thứ bảy nó cơ thể mình nó đã chuẩn bị lập trình sẵn. Ngày mai nó căn cứ vào cái ngày hôm qua nó lập trình cho ngày mai. Thế thì hôm thứ sáu là các vị dậy, các vị ăn sáng lúc 7 giờ các vị đi làm. Nhưng đến hôm chủ nhật thì các vị không phải đi làm mà. Thế là nằm cố đến 9 giờ mới ăn sáng. Như vậy là cái lúc 7 giờ nó chuẩn bị dịch rồi, lại không được cái tiêu hóa. Và cái dịch đó nó làm cho hỏng cái dạ dày, nó không trung hòa. Các vị đang còn lăn ra ngủ thì nó là hư cái dạ dày các vị đi. Và đến 9 giờ ăn thậm chí không còn dịch nữa. Đó là một điều sai lầm nhất, là cái nhịp sinh học của ta tự ta làm rối loạn. Cho nên thành ra công chức nhà nước lại rối loạn nhiều hơn, hay nghỉ thứ bảy chủ nhật lại rối loạn nhiều hơn là những người ở như quê hương, như quê người ta làm ruộng, người ta ngày nào cũng dậy giống ngày nào, thức khuya dậy sớm người ta được khỏe. Đấy, vấn đề là như vậy. Toàn tự ta làm rối loạn cho ta. Và cái điều quan trọng đó là trong quá trình ăn đó, thì ta nên tăng cường ăn các thức ăn tươi sống. Ví dụ là rau xử lý sạch vi khuẩn, xử lý sạch vi trùng, xử lý sạch các cái kim loại nặng mà đang chứa ở trong cái quá trình ta trồng. Cái đất của ta có nhiều kim loại nặng. Cái kim loại nặng là cái gì? Ví dụ trong cái đất có nhiều kim loại nặng, có nhiều nhôm, sắt, đồng. Hay là ví dụ như các vị nhớ là cái cây tàu mùng các vị trồng ở trong vườn các vị ấy. Cái vườn mà có cái chỗ gần cái chỗ các vị rửa bát mà nó chảy ra cái rãnh nước ấy. Xong các vị thấy tốt các vị trồng cái tàu mùng vào đấy. Các vị cứ nghĩ rằng là có nhà mình trồng đó mà, có phun thuốc sâu đâu mà lo, cái này lành lắm, cứ thấy đeo vào mà ăn. Nhưng vị không hình dung được trong quá trình rửa bát thì cái nước rửa bát, nước rửa chén, xà phòng chảy ra đấy, cộng với tất cả nhiều thứ nó mới tạo thành thủy ngân. Và cái cây tàu mùng của ta nó ăn phải cái đấy vào, và ta để nguyên như vậy ta ăn thì xin thưa là trong cơ thể các vị rất nhiều thủy ngân. Đấy, mà thủy ngân thì vô cùng độc. Tôi mới ví dụ một thứ như vậy thôi, chứ không phải là cứ của nhà mình là không việc gì đâu. Không phải, nhà tôi trồng đấy tôi vẫn xử lý. Bởi vì
Bản thân ta không xử lý được nước mưa bây giờ rất độc. Bản thân ta không xử lý được đất của ta chưa biết đã đủ độ pH chưa, nguồn gốc đất của ta chưa chắc đã sạch. Cho nên cách tốt nhất là sau khi nuôi trồng xong thì xử lý trước khi ăn. Và sau khi xử lý sạch rồi thì các vị ăn sống là tốt nhất. Tất cả các loại rau trên đời chỉ sợ các vị không ăn sống được, càng ăn sống được càng tốt, nói trước là như vậy. Đấy, là như thế. Còn thức ăn thế, cá thịt thế, nên ăn bữa một thôi, đừng có đắp đống vào tủ lạnh, không hay ho gì đâu. Càng tươi sống càng tốt. Hơn nữa là các vị phải ăn cho phù hợp với cơ địa của mình nữa. Mình nên ăn nhiều thức ăn màu gì? Yếu tim nên ăn nhiều thức ăn màu đỏ, yếu phổi nên ăn nhiều thức ăn màu trắng, yếu gan nên ăn nhiều thức ăn màu xanh. Gan âm hay gan dương thì nên ăn uống theo ngũ hành âm dương, nhưng phù hợp với cơ địa của mỗi người. Cái này tôi đã hướng dẫn rất rõ trong kênh YouTube Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc. Đó là cái bài ăn uống theo ngũ hành âm dương. Căn cứ theo đấy mà ăn. Đấy là phải ăn đấy. Ăn đảm bảo được như vậy, tôi đảm bảo các vị không bao giờ thừa cân. Ăn thoải mái, không bao giờ thừa cân, nếu các vị ăn đúng như tôi vừa hướng dẫn như vậy. Thứ hai là chế độ uống. Uống thì không uống rượu bia trước khi ăn rồi, nhưng mà không uống quá nhiều nước. Hiện nay có nhiều người cứ nghĩ rằng là uống nhiều nước là tốt. Đó là quan niệm sai. Mà nên uống nước cho đúng. Vì các vị cứ uống vào là cái thận nó lọc, các vị cứ uống vào là cái thận nó lọc. Cái thận nó không cần biết nhiều hay ít, các vị cứ uống nước vào là nó lọc. Thế thì bắt nó lọc nhiều quá nó cũng hư thận đi, nó cũng nhanh suy thận, và lại mắc cái bệnh phù thủng, tức là tiểu nhiều. Cho nên nước phải uống đúng, uống đủ, chứ không phải uống nhiều. Đấy. Thứ ba là hạn chế tối kỵ uống nước lạnh. Mùa đông cho chí mùa hè cố gắng uống nước ấm. Hạn chế uống các loại đồ uống đóng chai và có các chất tạo ngọt, các chất tạo màu, các chất tạo ga. Và nên uống nước có đủ kiềm, đủ khoáng sau khi đã lọc tinh khiết. Các vị biết rồi, nước ở đâu có kiềm có khoáng. Đấy, thì nếu mà muốn biết thì hỏi rõ cụ thể tôi chỉ cho. Vì nó có nhiều địa chỉ lắm. Nó có nhiều địa chỉ bây giờ, ngay cả cái như thành phố Thanh Hóa là ngay chỗ đằng sau tượng đài Lê Lợi, đằng trước tượng đài Lê Lợi là người ta có hẳn một cái máy nước tạo kiềm tạo khoáng đấy, người ta cho uống miễn phí đấy. Đấy. Đảng và nhà nước rất quan tâm đến nhân dân, nhưng vấn đề các vị có uống hay không, hay các vị vẫn thích ra vục nước mưa với lại nước ở dưới giếng lên uống ấy. Có uống hay không ấy. Người ta quan tâm đến thế rồi đấy. Nước nó là như vậy. Thứ hai nữa là nên uống từ 200 đến 300 ml nước ấm trước khi ăn, trước khi ngủ, trước khi tắm 30 phút. Và sáng mới ngủ dậy cũng nên uống 300 đến 400 ml. Và lúc 13 giờ hàng ngày thì nên uống độ khoảng 200 ml. Vì 13 giờ đến 15 giờ đó là cái giờ của tiểu trường kinh. Đó là cái giờ để thúc đẩy quá trình tiêu hóa hấp thu. Thì giờ có tiểu trường tức là ruột non, thì giúp cho nó hấp thu tốt thì ta nên bổ sung thêm một ít nước vào cái giờ đấy. Để tăng cường hấp thu. Như vậy nước nên uống này trước khi ăn, trước khi ngủ, trước khi tắm 30 phút. Và sáng ngày mới ngủ dậy, đánh răng xong hoặc là súc miệng xong thì uống 200, 300 hoặc 400 ml cũng được. Và 13 giờ chiều hàng ngày nên uống như vậy. Có một cái tầm như vậy thôi. Mà là ăn uống này. Còn đến ngủ, các vị đừng nghĩ rằng là giấc ngủ không gây rối loạn nhé. Tôi nói có những người ngủ chiều mà đến 16 giờ chưa dậy thì ngủ sáng, đêm thì ngủ đến 10 giờ trưa chưa xong, thì tôi nghĩ rằng người đó không rối loạn mới là lạ. Những người đấy thì nói thật là có nằm trên đống thuốc bổ thì vẫn rối loạn, chứ không thể thoát được. Chắc chắn là như thế. Thì do vậy là ngủ thì nên ngủ say từ 23 giờ đến 3 giờ. Các vị ngủ mấy tiếng tôi chưa bàn, nhưng tôi yêu cầu là ngủ say từ 23 giờ đến 3 giờ. Bởi vì 23 giờ đến 1 giờ là giờ có đởm kinh. Nếu đởm kinh mà tắc
thì dẫn đến vàng da, tiêu hóa kém, đau nửa đầu, tức hai bên này, rối loạn mật, hư mật. Và 1 giờ đến 3 giờ là giờ của gan, mà gan mà đã hư là vứt đi hẳn hệ thống tiêu hóa và rất béo, rất rối loạn chuyển hóa, rất tăng cân, tăng mỡ, không lại còn mỡ gan, mỡ máu nữa. Đấy, cho nên là các vị ngủ mấy tiếng tôi chưa nói, tôi yêu cầu từ 2-3 giờ đến 3 giờ phải ngủ thật say. Thì phải điều chỉnh cái chế độ uống nước, tập tành thế nào mà để cái tầm khoảng. Cho nên nhà tôi là tôi rải đá 1-2 lên trên trần nhà, tầm khoảng 21:30 tôi lên tôi đi bộ, xong tôi uống một cốc nước trước khi đi ngủ 30 phút. Thế là tôi lên giường tôi ngủ, thả lỏng cơ thể ra, thả lỏng mặt, thả lỏng tay chân, thả lỏng cơ thể là chỉ một chút là đi vào giấc ngủ ngay lập tức, ngủ rất ngon. Ngủ đến tầm khoảng hơn 3 giờ là tỉnh giấc dậy. Thế đâu, không cần phải ngủ nhiều. Và trong tất nhiên điều kiện này thì hơi khó, nhưng mà cũng nên nêu ra, bởi vì trong phòng ngủ không nên để các đồ gợi về công việc, đặc biệt là cái đồng hồ nó cứ tích tắc, nhưng mà biết làm sao được. Giờ nhiều người có nhiều hoàn cảnh, cả nhà có mỗi phòng tập thể thì bây giờ biết làm sao được, đúng không ạ? Nhưng mà nếu có điều kiện ra thì nên phòng ngủ là nên để những cái điều kiện, những cái vật êm ái nhẹ nhàng, tạo ra giấc ngủ, đừng tạo ra công việc. Và phòng ngủ và phòng WC nên liền nhau, nên gần nhau, để làm sao mà trong quá trình các vị đi ngủ mà dậy đi vệ sinh ấy, là các vị không bị gió lùa vào. Thì có rất nhiều người tai biến đột quỵ là do cái đang ngủ mà bật dậy đi vệ sinh, nằm cố mãi, xong đến lúc bật dậy nhanh đi vệ sinh, gặp gió cái là bị trúng gió, là nằm vật ra đấy luôn. Cho nên là phòng ngủ, phòng vệ sinh nên làm liền kề nhau. Và nếu muốn bổ phổi, muốn cơ thể khỏe thì nên thức dậy và vận động vào giờ dần. Giờ dần là từ 3 đến 5 giờ sáng. Có nhiều người bảo chịu thôi, giờ này ai ngủ thay cho em. Bảo thôi thế thì chịu khó thì khỏi khó chịu. Muốn ngủ được vào cái giờ đấy mà không muốn thức thì ráng chịu, ốm đi, ốm đau đi. Phế chủ tàng phách, phế lại hoạt động tốt nhất, thải độc tốt nhất từ 3 đến 5 giờ vào giờ dần. Cho nên tàng phách mà tốt, phế lại chủ hô, thận chủ nạp, phế lại lọc khí đi nuôi cơ thể. Cho nên phế mà kém thì cơ thể không bao giờ khỏe, da không khỏe, da khô, tóc kém. Cho nên người ta nói là những người da khô tóc trắng răng mòn, những người tướng ấy không khôn bao giờ. Ta nhìn thì người ta đã biết là lục phủ ngũ tạng kém rồi. Đấy, nên thành thử ra là ở trong quân đội của tôi là cứ 4:30 giờ tôi dậy là hô 1, 2, 3, 4 chạy mấy bao nhiêu vòng ở trong sân, trong tập thể dục, xong bắt đầu mới được đi vệ sinh. Nó phải như thế nữa kìa. Thế nên là trong bộ đội chúng tôi rất khỏe. Vì thế vận động dậy đúng giờ. Nhưng còn hôm nào các vị mà chủ nhật không phải đi làm, các vị ngủ đến 10 giờ thì xin lạy bố, sức khỏe thế thì không hư mới là lạ. Nên là có nhiều ông là nói chuyện sức khỏe với tôi là nói vanh vách. Nó rất ngon. Tôi hỏi thấy bác ngủ mấy giờ dậy, bảo anh thì cứ 7-8 giờ mới dậy. Và xin lỗi anh, ngủ thế thì không bao giờ anh khỏe được, anh chả bao giờ khỏe được đâu. Tôi nói luôn với anh. Còn nếu không thì ngồi rốn tí nữa tôi kể bệnh cho mà nghe, tôi đọc bệnh trong người anh cho mà nghe. Ngủ giờ đấy mà chưa dậy thì không bao giờ khỏe được hết, nói thẳng luôn thế. Và cái thứ tư nữa là suy nghĩ. Các vị nên biết là trong gan có cái chức năng chủ về cảm xúc, mà cảm xúc tiêu cực thì rất hại gan. Mà gan đã hại về cái chức năng cảm xúc rồi thì lại ảnh hưởng đến thúc đẩy, ảnh hưởng đến chức năng quá trình tiêu hóa hấp thu. Và ảnh hưởng đến tiêu hóa hấp thu rồi thì là dẫn đến rối loạn chuyển hóa thì lại thừa cân béo phì. Đấy. Và nếu như các vị đi bộ nhiều mà chức năng chủ về gân của gan kém, nó kém không phải là do nó kém gân về bẩm sinh, mà nó kém lại do cái chức năng chủ về cảm xúc của nó kém, nó làm kéo các cái chức năng kia kém theo. Đấy. Thế thì các vị bảo là trong người nó bực dọc, nó khó chịu, đi bộ đi để cho nó thảnh thơi, càng chết. Như vậy chức năng cảm xúc đã kém rồi, bây giờ lại đi bộ làm cho gân cơ khớp nó hoạt động mạnh, gan nó lại càng phải tiết ra chất để đi nuôi gân, vì gan chủ về gân mà, thì gân lại càng kém theo nữa thì gan nó càng yếu nhanh. Đấy, cho nên là người ta mà tài giỏi ra, người ta ngồi một chỗ người ta vẫn điều chỉnh được cảm xúc, không cần phải mượn phong cảnh này hay mượn
thằng này mượn con kia với điều chỉnh được cảm xúc, mà tự ngồi một chỗ người ta vẫn điều chỉnh được cảm xúc. Đấy mới là người có bản lĩnh. Đấy. Thế nên muốn làm được điều này thì mình luôn nghĩ đến những điều mình mong muốn, những người mình thích. Quên hẳn đi những cái điều mình không mong muốn, quên hẳn những cái thằng cái con mà mình ghét nó đi, quên đi, càng sớm càng tốt. Đấy. Chính vì thế cho nên là tôi trong cái kênh Sức Khỏe Sắc Đẹp Không Dùng Thuốc, tôi đã làm hẳn 2 cái video. Một cái video nói về cách chữa tâm bệnh, và cái video nữa là cách điều chỉnh cảm xúc. Thì trong đấy tôi mô tả rất kỹ, các vị vào đấy xem, các vị sẽ hiểu hơn. Và cái phương án thứ 5 nữa là cái phương án các vị phải lựa chọn cách vận động đúng lứa tuổi, đúng cơ địa. Đấy. Ví dụ đi bộ thì phải đi trên đất, đi lên đường gồ ghề, hít sâu thở đều, đi đứng khoan thai, không nói chuyện, không suy nghĩ. Tại sao lại vậy? Bởi vì các vị đi bộ là các vị vận động rất nhiều, nhịp tim tăng lên, huyết áp tăng lên, gân hoạt động nhiều, hại gan, cơ vận động nhiều, hại tỳ, hại thận, xương vận động nhiều, sụn vận động nhiều, hại khớp, hại thận, đúng không? Đấy, rất hại. Nhưng mà các vị lại đi giày mất rồi thì lại không ấn được huyệt vào chân, thì coi như các vị đi bộ phí. Và các vị lại vận động mạnh để cho tạo ra mồ hôi nó ra xong nó lại ngấm ngược trở lại. Thì đó là một cái chất mồ hôi bình thường thì nó không có gì cả, nó 99% là nước, nó chỉ có một chút, không ai người nào kém để lọt một chút protein, một chút muối, một chút đường nữa thôi. Nhưng mà khi nó ra khỏi cơ thể thì nó lại hấp thu vi khuẩn trong không khí vào, bởi vì nó có cái mùi rất hấp dẫn, nó hấp thu không khí vào thì vi khuẩn nó đọng lại và nó ngấm ngược trở lại, thì rất là có hại. Đấy, thế là có người là cứ mặc áo mưa nó đi mồ hôi cho nó sướng, hành xác. Đấy. Và tại sao lại không nói chuyện? Bởi vì các vị vận động nhiều thì cơ thể cần nhiều máu thì tim phải bóp đẩy máu ra ngoài nhiều hơn, thì thận phải nạp khí cho máu nhiều hơn, gan phải bổ sung khoáng chất vào máu nhiều hơn. Thế thì phổi phải lọc oxy để đưa về cho thận nạp cho máu nhiều hơn. Nhưng phổi nó chưa lọc được thì các vị nói nó mất khí, rồi còn khí đâu nữa mà để mà cho thận nó nạp. Thế là thận các vị sẽ chỉ có máu không có khí, có nghĩa là huyết không có khí, thì máu thiếu khí thì các vị lại bắt đầu các bệnh về tim mạch, các vị lại tự mình giết mình. Đấy, cái đó là phải thả lỏng tâm trạng, đi không suy nghĩ. Như vậy các vị, nếu nói như vậy thì các vị tìm được cái chỗ đi bộ là vô cùng khó. Tìm được cái chỗ đi bộ mà không lo đá phải sa ranh, không lo bị chấn lột, không lo hít khí vùng tím, không lo vướng quá nhiều người để nói chuyện, là một việc vô cùng khó. Cho nên tôi giải đá 1-2 trên trần nhà, đi bộ là đá 1-2. Thế đầu tiên thì các vị mà chân đau các vị không đi được thì các vị mua cái đôi giày múa nó mỏng mà đi, và giày vải ấy. Xong giày vải đi được rồi thì đi 2 cái tất vào, 2 cái tất mà đi được rồi thì lột ra đi 1 cái tất thôi, đi 1 cái tất mà đi được rồi thì đi chân chim. Tôi nói thật chứ bây giờ tôi chạy lên đá rất bình thường, chạy lên đá 1-2 chứ không phải đá sỏi, đá 1-2 rất bình thường. Khổ luyện thành tài, miệt mài thành giỏi thôi, chả có ai sinh ra là dày cái chân ngay đâu, chẳng qua luyện nhiều thôi, có thế thôi. Muốn không chịu khó thì hãy khó chịu. Chúc cô bác anh chị mạnh khỏe, trẻ đẹp mãi mãi. Hẹn gặp lại ở các video sau. Chào các bác anh chị.